Ở đây nha mọi người. Ở nào mình phải xem nó nha. Không được các bạn ơi. Cái mưa lùm này nè. Lại bắt phở, chỗ này bắt phở nữa các bạn. Có con đầu này. Nhỏ chứ không bự các bạn, mà đóng cây dễ chèo.
Lên rồi, cho khúc vừa dưới đây nha các bạn. Có thì quay cho các bạn xem nữa nha.